Quý tiên sinh. Quý Minh Xuyên, tổng tài Quý thị. Phiền anh thanh toán phí chia tay. Phí chia tay gì chứ, tôi đã làm thế thân cho Tô Tiểu Văn suốt 5 năm. Vân Như Yên, tình phụ của Quý Minh Xuyên. Hôm nay hợp đồng hết hạn, chúng ta đường ai nấy đi. Đây là 10 triệu. Tôi muốn gia hạn hợp đồng. Ai thèm chơi trò đóng vai gia đình với anh nữa. Vĩnh biệt nhé, Quý Minh Xuyên. Mã thúc. Vân Như Yên đâu? Mã thúc, quản gia Quý gia. Vân tiểu thư đã thu dọn hành lý, rời đi từ sáng sớm rồi. Đi rồi. Thuê bao quý khách vừa gọi, hiện không liên lạc được. Vân Như Yên. Dù có phải lật tung cả Giang Thành lên, cũng phải bắt cô ta về cho tôi. Cuối cùng cũng được tự do rồi. Chị đây tối nay phải xóa một bữa ra trò. Đây chẳng phải là Vân tiểu thư sao? Tưởng Tuấn, ác bá Giang Thành. Xin lỗi, anh nhận nhầm người rồi. Quý Minh Xuyên ngày thường chiều chuộng cô như vậy, sao lại để cô đến nơi này? Tôi và Quý Minh Xuyên không còn bất kỳ quan hệ nào nữa. Tránh ra. Vậy sao? Vậy làm người phụ nữ của tôi thì sao? Thiếu gia, người của chúng ta đã tra được Vân tiểu thư đến quán karaoke làm điều. Vân Như Yên, cô dám lén lút đến chỗ đó sao? Cô chán sống rồi hả? Ai mà chẳng biết Tưởng thiếu gia có vô số phụ nữ. Tôi không muốn chen chân vào đâu. Tôi lợi hại hơn hắn ta nhiều. Có muốn thử sức mạnh của tôi không? Tưởng thiếu gia xin tự trọng. Anh còn như vậy nữa, tôi sẽ gọi người đấy. Không ngờ Tưởng đại thiếu gia vậy mà cũng có. Một ngày bị phụ nữ từ chối, thật hiếm thấy. Tưởng thiếu gia thôi đi, anh mà động vào cô ấy, Quý Minh Xuyên sẽ không tha cho chúng ta đâu. Cô tưởng cô là cái thá gì? Cũng chỉ là món đồ được Quý Minh Xuyên bao nuôi thôi. Hắn ta cho cô bao nhiêu tiền? Tôi cho cô gấp đôi. Tiền của loại người như anh quá bẩn thỉu, tôi không thèm. Hôm nay chúng ta sẽ chơi với cô ta thật vui vẻ. Nếu ai trong số các người có thể chinh phục hoàn toàn cô ta, tôi sẽ giao dự án bất động sản Kim Danh Sơn cho người đó. Tưởng thiếu gia hào phóng thật, quả không hổ danh là người phụ nữ, khiến Quý Minh Xuyên chơi 5 năm mà không chán. Thật mạnh mẽ. Đừng chạm vào tôi. Nhanh, còn đứng ngây ra đó làm gì, lên đi. Người đâu? Từ hôm nay trở đi, toàn bộ sản nghiệp của bọn họ với Quý thị tập đoàn đều bị phong tỏa. Thả tôi ra. Vân Như Yên, cô càng ngày càng to gan lớn mật. Dám bỏ trốn sao? Quý tiên sinh, cảm ơn anh đã cứu tôi lúc nãy. Nhưng mà quan hệ của chúng ta đã chấm dứt rồi. Mấy năm nay, tôi cũng đã dành dụm đủ tiền cứu bà nội rồi. Sau này tôi sẽ không hầu hạ anh nữa. Không được đi. Anh còn chuyện gì nữa? Tao muốn gia hạn hợp đồng. Tôi từ chối. Cô vừa đắc tội với Tưởng Tuấn. Hắn là tên ác bá lớn nhất Giang Thành. Nếu không có ta bảo vệ, cô nghĩ mình sống yên ổn ở Giang Thành được sao? Cho nên
Gia hạn hợp đồng với ta là lựa chọn duy nhất của cô. Quý Minh Xuyên, anh không muốn tôi rời đi đến vậy sao? Chẳng lẽ là giả bộ thành thật? Yêu tôi rồi chứ gì? Xuyên ca ca, cô ta là ai vậy? Tiểu Văn, sao em lại về rồi? Tô Tiểu Văn, Thiên Kim tập đoàn Tô Thị. Xuyên ca ca, hai người. Tôi không thân với Quý Minh Xuyên. Hai người cứ nói chuyện đi. Tôi đi trước đây. Chính chủ cuối cùng cũng quay về rồi. Chắc anh sẽ không còn dây dưa với kẻ thế thân này nữa chứ. Xuyên ca ca, em đã về rồi. Anh không vui sao? Em vừa trải qua một chuyến đi dài mệt mỏi. Ta bảo Mã Thúc đưa em về nghỉ ngơi. Xuyên ca ca, mấy năm nay, ngày nào em cũng nghĩ đến anh. Tối nay em có thể ngủ lại nhà anh không? Không được tiện lắm. Xuyên ca ca, trước đây anh chưa bao giờ lạnh nhạt với em như vậy. Có phải anh vẫn còn trách em 5 năm trước vì đi du học mà chia tay với anh không? Em xin lỗi, không có. Lần này trở về em sẽ không đi nữa, được không? Anh không có. Chẳng lẽ là vì người phụ nữ vừa nãy sao? Rốt cuộc anh và cô ta có quan hệ gì vậy? Em biết, anh không thích người khác hỏi chuyện riêng của mình. Nghỉ ngơi sớm đi. Xuyên ca ca. Quý Minh Xuyên, em tuyệt đối sẽ không để người khác cướp anh đi. Này, Minh Xuyên, lại đây. Mẹ Quý, mẹ của Quý Minh Xuyên. Mẹ. Vừa rồi mẹ và Tiểu Văn đã bàn bạc xong rồi. Hai đứa đính hôn vào ngày mai nhé. Đính hôn? Chuyện quan trọng như vậy, sao mẹ không hỏi ý kiến con? Năm đó chẳng phải con đã từng nói không cưới ai ngoài Tiểu Văn sao? Bây giờ con bé cuối cùng cũng đã trở về. Hai đứa cũng coi như khổ tận cam lai rồi. Mau chóng làm đám cưới đi, cứ quyết định vậy đi. Mẹ. Không thể bàn bạc lại được đâu. Đừng tưởng mẹ không biết. Trong lòng con vẫn còn nhớ con hồ ly tinh đó. Sớm kết hôn với Tiểu Văn thì mẹ mới yên tâm. Không sao, dì biết phải làm gì. Cô chính là Vân Như Yên phải không? Nghe nói, trong 5 năm tôi không có ở đây, đều là cô chăm sóc Xuyên ca ca giúp tôi. Tô tiểu thư có gì cứ nói thẳng. Tôi và Xuyên ca ca sắp đính hôn rồi. Đến lúc đó mong cô có thể đến tham dự tiệc đính hôn của chúng tôi. Vân tiểu thư. Thẩm Nhất Phàm, thiếu gia Thẩm gia. Đây chẳng phải là kẻ thù không đội trời chung của Quý Minh Xuyên sao? Sao hắn ta cũng đến đây? Hôm nay Quý Minh Xuyên đính hôn với người phụ nữ khác, có phải cô rất không cam lòng không? Thẩm thiếu, chuyện của tôi không cần cậu phải bận tâm. Vậy nhé, chúng ta làm một giao dịch. Tôi giúp cô giành lại Quý Minh Xuyên, cô làm tai mắt cho tôi, thế nào? Tôi thấy đề nghị này cũng không tệ, nhưng tôi không hứng thú. Như Yên, sao cô lại ở đây? Là vị hôn thê của anh mời tôi đến. Cô ấy nói chỉ cần tôi đến tham dự lễ đính hôn của hai người thì sẽ cho tôi 5 triệu. Ai lại đi làm khó dễ với tiền chứ? Hơn nữa, giữa chúng tôi chỉ có giao dịch, không có tình cảm. Đúng vậy, là tôi mời Vân tiểu thư đến. Tôi nghĩ cô ấy sẽ vui mừng khi chúng tôi đến được với nhau. Phải, tôi chúc hai người trăm năm hạnh phúc. Cô với Thẩm Nhất Phàm có quan hệ gì? Chuyện này còn không rõ ràng sao? Vân tiểu thư nhanh như vậy đã cặp kè với đàn ông khác, thật lợi hại. Quả nhiên là làm cái nghề đó. Vậy có cần tỷ tỷ dạy dỗ cô một chút không? Kẻo Quý Minh Xuyên của cô bị người khác cướp mất đó. Cô Xuyên ca ca,
Vân Như Yên, cô có bị bệnh không vậy? Có phải ai cho cô tiền, cô cũng ngủ được không? Quý tiên sinh, tôi xin anh giữ chút tôn trọng. Giữa chúng ta đã kết thúc rồi. Tôi muốn ở bên ai là tự do của tôi. Vân Như Yên, cô là người phụ nữ của tôi. Tôi không cho phép cô dây dưa với người khác. Quý Minh Xuyên, anh bị điên hả? Anh bây giờ đã có vị hôn thê rồi, còn đến dây dưa với tôi. Sao? Muốn tôi làm tiểu tam của anh hả? Chuyện đính hôn không phải do tôi sắp đặt. Anh đừng giải thích nữa. Bạch Nguyệt Quang của anh vẫn đang đợi anh kìa. Mau quay về đi. Vân Như Yên, hôm nay tôi nhất định phải cho cô mất mặt trước mọi người. Nhất định phải thân bại danh liệt. Alo, Tô tiểu thư, người khi nào thì đến? Tôi đã chuẩn bị xong rồi. Đừng vội, sắp rồi. Duyên ca ca, anh vừa nãy sao lại bỏ em đi mất? Không có gì. Lễ đính hôn sắp bắt đầu rồi, em đi thay đồ trước. Anh ở đây đợi em. Tiểu thư, cô không sao chứ? Tôi hơi khó chịu. Phiền anh đưa tôi đến phòng 106. Tiểu Văn, sao cô còn ở đây? Tiệc đính hôn sắp bắt đầu rồi. Quý Minh Xuyên đâu? Anh ấy có lẽ là đi vệ sinh rồi. Cô giúp tôi tìm anh ấy nhé. Tôi lên sân khấu trước. Được. Hoan nghênh mọi người đến tham dự lễ đính hôn của tôi và Minh Xuyên. Nhưng không ngờ lại có người dám làm loạn ở một buổi lễ quan trọng như thế này. Vì tiền mà ai cũng ngủ được. Tiếp theo, tôi sẽ phát một đoạn video để mọi người xem bộ mặt thật của cô ta. Trời ơi, sao lại thế này? Chuyện gì vậy? Sao lại? Cô ta đúng là hư hỏng. Khoan đã. Cô ta làm sao vậy? Vị tiểu thư này nói cô ấy không khỏe. Muốn về phòng nghỉ ngơi. Thẻ phòng đưa đây. Chẳng làm người ta yên tâm. Có chuyện gì vậy? Tôi nóng quá. Xem ra quý tổng thật sự đã yêu Vân Như Yên rồi. Tô Tiểu Văn thật quá đáng thương. Ngày đính hôn lại bị cắm sừng. Nghe đồn Vân Như Yên này đã ở bên cạnh quý tổng 5 năm rồi. Quý tổng quả nhiên vẫn còn tình cảm với cô ta. Tắt nó đi cho tôi. Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Con tiện nhân đó sao không đến phòng ngươi? Không phải là phòng 106 sao? Hỏng rồi, cái này là phòng 901. Đồ bất hiếu. Sao con có thể làm ra chuyện như vậy? Giờ quý gia chúng ta đã trở thành trò cười cho cả Giang Thành. Con vừa lòng rồi chứ? Mẹ, chuyện này con sẽ nhanh chóng sắp xếp người xử lý. Bá mẫu, người đừng trách Xuyên ca ca. Anh ấy chắc chắn không phải tự nguyện. Ta đánh ngủ ngươi. Mẹ làm gì vậy? Nó đã phá hỏng tiệc đính hôn của con với Tiểu Văn rồi.
Con còn banh nó. Nó rốt cuộc đã cho con uống bồ mê thuốc lú gì rồi? Tạo nghiệp. Quý gia chúng ta dính phải thứ xúi quẩy này. Thật là tạo nghiệp. Bá mẫu, người đừng tức giận nữa. Tức giận hại thân, không đáng đâu. Mẹ, chuyện này nhất định có vấn đề. Đúng vậy. Nhất định là có người muốn hãm hại tôi. Tô tiểu thư, tôi muốn hỏi cô, tại sao trong phòng khách sạn lại có cam giám sát, mà hình ảnh ghi lại được lại vừa đúng lúc bị cô phát trực tiếp? Tất cả những điều này chẳng phải quá trùng hợp sao? Tôi không biết cô đang nói gì. Rõ ràng tôi mới là người bị hại. Rốt cuộc ai mới là người bị hại? Rượu của tôi bị bỏ thuốc. Nếu không phải Quý Minh Xuyên kịp thời đến, hậu quả thật khó lường. Cô hao tâm tổn trí như vậy là vì muốn hủy hoại thanh danh của tôi, đúng không? Thanh danh. Một con tiện nhân như cô cũng dám nói đến thanh danh sao? Cô chỉ là một con tiểu tam, một con đàn bà bị đàn ông chơi. Đủ rồi. Tiểu Văn, từ bao giờ lời nói của em lại trở nên khó nghe như vậy? Tô Tiểu Văn trong ấn tượng của tôi không phải như thế này. Tôi lộ ra bộ mặt thật của cô rồi chứ gì. Vân Như Yên, cô cầm miệng. Xuyên ca ca, anh nghe em giải thích. Chuyện đính hôn tính sau đi. Không. Mẹ, con tiện nhân này, ta cảnh cáo ngươi đừng có quyến rũ con trai ta, ảnh hưởng đến gia đình chúng ta. Nếu không ta sẽ cho ngươi sống không bằng ngủm. Cút ra ngoài cho ta. Mẹ, cám dỗ con trai của bà sao? Ta không thèm. Ngươi, Như Yên, không được đi. Ngươi còn dám đi tìm con hồ ly tinh này nữa thì đoạn tuyệt quan hệ mẹ con. Quý Minh Xuyên, sau này tốt nhất đừng để ta nhìn thấy ngươi nữa. Alo, Vân Như Yên, công ty có khách hàng lớn sắp đến. Bản thiết kế của cô đã chuẩn bị xong chưa? Tiêu rồi. Hình như tôi để quên du XB ở nhà Quý Minh Xuyên rồi. May mà chìa khóa vẫn chưa vứt. Giờ này Quý Minh Xuyên chắc vẫn chưa tan làm. Nhanh chóng giải quyết. Xuyên ca ca, Huynh có ở nhà không? Cô ta lại dám hạ thuốc Quý Minh Xuyên. Chẳng lẽ Quý Minh Xuyên không có cảm giác gì với cô ta sao? Sao cô ta vẫn chưa đi vậy? Kỳ lạ. Xuyên ca ca không phải luôn có trứng sạch sẽ sao? Sao đồ đạc lại lộn xộn thế này? USB của tôi. Xuyên ca ca, Huynh đã về rồi, sao cô lại ở đây? Tôi có việc tìm Huynh, nhưng thấy Huynh không có ở đây, nên tôi đợi Huynh ở đây. Chuyện gì? Nói đi, không gấp. Xuyên ca ca, Huynh mệt rồi phải không? Huynh uống nước trước đi. Đừng uống. Lát nữa nếu hai người làm bậy làm bạ thì tôi phải làm sao? Tôi không muốn xem trực tiếp cảnh đó đâu. Tôi không khát. Cô có chuyện gì thì cứ nói thẳng ra đi. Tôi rất bận. Xuyên ca ca, Huynh ngay cả nước tôi đưa cũng không uống. Huynh vẫn còn giận tôi sao? Không có. Vậy thì Huynh uống đi. Huynh không uống, tức là Huynh không tha thứ cho tôi. Nếu Huynh không tha thứ, tôi sẽ rất buồn.
Đừng mà. Tôi có nên ra ngoài ngăn cản không? Nhưng thân phận của tôi hình như không thích hợp lắm. Thôi rồi, phải làm sao bây giờ? Mặc kệ, liều thôi. Hôm nay cô là đến để nói chuyện với tôi, hay là đến để cho tôi uống nước? Xuyên ca ca, huynh có ý gì vậy? Cô đừng tưởng tôi không biết. Trong tiệc đính hôn, cô đã bỏ thứ gì đó vào ly của Như Yên. Bây giờ lại muốn giở trò cũ sao? Quý Minh Xuyên cũng khá thông minh đấy. Có vài chuyện tôi không làm quá đáng, là vì muốn giữ thể diện cho cô, nhưng không có nghĩa là tôi ngu ngốc. Đi ra đi, tôi không muốn nhìn thấy cô. Xuyên ca ca, tôi thật sự không còn cách nào khác. Tôi thật sự rất yêu huynh. Tôi không nên ở trong xe, tôi nên ở dưới gầm xe. Làm gì vậy? Trước đây huynh dịu dàng chu đáo như vậy, thế mà bây giờ huynh lại đi ra ngoài. Chuyện vừa rồi tôi không muốn nhắc lại lần thứ hai. Xuyên ca ca, ngươi sẽ không thật sự thích cái con Vân Như Yên đó chứ? Như Yên thật sự chẳng giống người chút nào. Đúng vậy, ta làm sao có thể giống Vân Như Yên, cái con đàn bà lẳng lơ đó chứ? Ta biết ngay ngươi vẫn còn nhớ ta mà. Ta là nói Vân Như Yên lương thiện hơn ngươi nhiều. Ngươi nói gì? Ta không nghe nhầm chứ? Ta trong mắt Quý Minh Xuyên lại là như vậy sao? Xuyên ca ca, huynh có phải vẫn còn trách ta 5 năm trước bỏ huynh ra nước ngoài không? Ta xin lỗi huynh được không, Mã Thúc? Mời Tô tiểu thư ra ngoài. Sau này, phòng của ta không có sự cho phép của ta, bất cứ ai cũng không được tự tiện vào. Vâng. Tô tiểu thư, mời cô. Mã Thúc, quần áo của tôi ủi xong chưa? Đã ủi xong hết rồi, đều để trong tủ quần áo cả rồi. Chào. Sao cô cũng ở đây? Tôi quay lại tìm đồ. Lấy được đồ tôi sẽ đi ngay. Ngươi đang tìm cái này hả? Đúng, là nó. USB của tôi. Tô Tiểu Văn, ngươi làm gì vậy? Xuyên ca ca, tôi không cố ý. Không cố ý. Ngươi dám đánh ta? Ngươi hèn hạ như vậy không đánh chẳng lẽ để yên hả? Xuyên ca ca cứu tôi, Vân Như Yên. Đủ rồi, sao vậy? Ngươi đau lòng hả? Ta không có. Ngươi đừng giải thích nữa. Chìa khóa trả ngươi. Ta đi ngay bây giờ. Sau này ta tuyệt đối sẽ không bước vào đây nửa bước. Xuyên ca ca, thôi đừng khóc nữa. Cút. Tôi còn chưa lưu lại mà. Tối nay không ngủ, chắc vẫn còn kịp. Cô có thể trình bày trước về ý tưởng thiết kế của mình. Được. Mọi người có thể xem qua. Thiết kế lần này của tôi. Trên đây là toàn bộ thiết kế của tôi. Cảm ơn mọi người. Ý tưởng của cô rất sáng tạo. Tôi đã gửi bản thiết kế của cô cho sếp rồi. Ông ấy sẽ trực tiếp bàn bạc hợp tác với cô. Khoan đã. Sao lại là cô ta? Bản thiết kế này là do Vân Như Yên ăn cắp. Tô Tiểu Văn, cô đừng có vu khống tôi. Tuy rằng giữa chúng ta có thủ oán cá nhân, nhưng cô cũng không nên nói bậy bạ ở nơi này chứ. Trương Phó Tổng, chào ngài. Tôi là Tô Tiểu Văn, hóa ra là thiên kim nhà họ Tô. Cô nói bản thiết kế này là do Vân Tiểu Thư ăn cắp. Rốt cuộc là chuyện gì vậy? USB chứa bản thiết kế của Vân Như Yên hôm qua bị hỏng.
Tôi không ngờ là cô ta vì muốn giữ được hợp đồng mà ăn cắp bản thiết kế của tôi. Vậy bản thiết kế này là của Tô tiểu thư? Đúng, USB của tôi hôm qua đúng là bị hỏng, nhưng tôi đã mất cả đêm để làm lại một bản khác. Nếu cô không tin thì có thể kiểm tra cam giám sát. Cô còn chối cãi. Chỉ trong một đêm làm sao có thể làm lại được một bản thiết kế? Cam giám sát thì chứng minh được gì? Ai biết được có phải cô diễn kịch hay không? Bản thiết kế của tôi đã in sâu vào trong đầu rồi. Với tôi mà nói, muốn làm lại một bản khác thật sự quá dễ dàng. Còn cô cứ một mực nói bản thiết kế của tôi là ăn cắp. Cô có bằng chứng gì? Tôi đường đường là thiên kim họ Tô, lại đi vu oan giá họa cho cô trong công ty của chính mình sao? Muốn bằng chứng hả? Trong USB của tôi có bản sao lưu. May mà đã bảo Tiểu Vương lén sao chép cho tôi một bản. Trương phó tổng, 2 bản thiết kế, nội dung giống hệt nhau. Sao có thể như vậy? Bản thiết kế của tôi chưa từng cho ai xem qua. Tô tiểu thư, công ty chúng tôi rất coi trọng lần hợp tác này. Lần sau phiền các cô xem xét kỹ càng rồi hãy liên hệ lại với chúng tôi. Trương phó tổng, thật sự xin lỗi để ngài phải chê cười rồi. Tôi sẽ nói với ba tôi xử lý chuyện này cho ra lẽ. Chúng ta đi. Đợi chút. Sếp, lần hợp tác này có chút vấn đề. Sếp đứng sau vụ hợp tác này lại là Quý Minh Xuyên. Tôi thấy bản thiết kế này rất tốt. Ký hợp đồng đi. Xuyên ca ca, em biết anh là tốt nhất. Anh chắc chắn biết bản thiết kế này là của em nên mới cố ý đến giúp em, đúng không? Tôi quả thật biết bản thiết kế này là của ai. Cô lại đây. Ký tên. Xuyên ca ca, anh nhầm rồi. Bản thiết kế này là của tôi, phải là tôi ký mới đúng. Nửa tháng nay, mỗi tối tôi đều thấy cô ấy thức khuya làm thiết kế. Từng chút một nỗ lực của cô ấy tôi đều nhìn thấy. Bản thiết kế này là của Như Yên. Sao có thể? Bản thiết kế này rõ ràng là của tôi. Xuyên ca ca, dù anh có ý kiến với tôi, anh cũng không thể trước mặt người ngoài banh vực con hồ ly tinh đó như vậy chứ. Nghe nói Vân Như Yên xen vào tình cảm của Tô tiểu thư và Quý tiên sinh, còn phá hỏng lễ đính hôn của họ nữa. Xem ra là thật rồi, thật là không biết xấu hổ. Hồ ly tinh đáng ngủm. Các người biết cái gì? Tô Tiểu Văn, tôi cảnh cáo cô lần cuối. Tình cảm của chúng ta đã tiêu tan từ 5 năm trước rồi. Hôm nay nếu có hồ ly tinh thì đó chính là cô. Ký đi. Hợp đồng này là do Vân Như Yên ký. Nếu tôi biết ai dám giở trò cướp công, tôi tuyệt đối không tha. Nhìn cái gì? Còn muốn làm việc nữa không? Vân Như Yên, tôi sẽ không bỏ qua cho cô. Quý Minh Xuyên, vì tôi mà anh trở mặt với Tô Tiểu Văn, đáng sao? Cô là người phụ nữ của tôi, cô nói xem có đáng không? Quý Minh Xuyên, lúc trước tôi ở bên anh chỉ vì tiền. Bây giờ Bạch Nguyệt Quang của anh đã quay về, anh nên ở bên cô ta, đừng dây dưa với tôi nữa. Hơn nữa, mấy người giàu có như các anh chẳng phải đều coi trọng môn đăng hộ đối sao? Tôi chỉ là người bình thường, không với tới được. Phiền anh sau này đừng đến tìm tôi nữa. Alo, xin chào. Có phải Vân tiểu thư không? Bà của cô đột nhiên nguy kịch, cô đến bệnh viện ngay lập tức. Tôi đến ngay. Sao anh lại ở đây? Bệnh viện có thông báo tôi đến.
Cô yên tâm, tôi đã sắp xếp cho bà chuyên gia tim mạch hàng đầu cả nước phẫu thuật cho bà. Bà sẽ không sao đâu. Cảm ơn anh. Tay làm sao vậy? Không có gì. Lại bị Tô Tiểu Văn bắt nạt nữa hả? Cô đến Quý thị làm việc đi. Cô muốn vị trí gì tôi cũng sắp xếp cho cô. Quý tiên sinh, cảm ơn ý tốt của anh, nhưng tôi không cần. Phòng phẫu thuật. Bác sĩ, bà tôi thế nào rồi? Bệnh nhân đã qua cơn nguy kịch, nhưng bệnh đã đến giai đoạn cuối. Nằm viện cũng không có tác dụng gì lớn nữa. Tôi khuyên nên về nhà điều trị bảo tồn. Đưa bà về nhà đi. Cô có thể ở nhà chăm sóc bà. Tôi cũng có thể mời bác sĩ gia đình và điều dưỡng tốt nhất. Không cần Quý tiên sinh bận tâm. Tôi một mình cũng có thể chăm sóc bà tốt. Cô đừng hiểu lầm. Tôi không muốn dùng bà để ép cô. Tôi thừa nhận. Trước đây là tôi không tốt. Tôi đã không nghĩ đến cảm nhận của cô. Nhưng từ nay về sau, tôi sẽ tôn trọng ý kiến của cô. Nếu cô thấy bất tiện, tôi có thể dọn ra ngoài, để lại căn biệt thự cho hai người. Anh làm vậy là vì cái gì? Vân Như Yên, cô ở bên tôi 5 năm. Chẳng lẽ vẫn chưa hiểu sao? Không sao. Tôi sẽ đợi cô suy nghĩ kỹ. Nhưng sức khỏe của bà là quan trọng nhất. Nếu cô đồng ý, bây giờ tôi sẽ cử người đến đón bà đi. Vân tiểu thư, cuối cùng cô cũng về rồi. Thiếu gia cuối cùng cũng có thể ngủ ngon rồi. Mấy hôm nay anh ấy ngủ không ngon sao? Phải đó, thiếu gia nói cô không ở bên cạnh cậu ấy không ngủ được, ngay cả uống thuốc cũng không hiệu quả. Người đâu rồi? Đang tìm tôi sao? Tôi chỉ xem anh ngủ chưa thôi. Sao? Em muốn ngủ cùng anh hả? Ta, đồ lưu manh hôi hám, anh buông ta ra. Van cầu ngươi, chỉ một đêm thôi. Ta bảo đảm sẽ không làm gì cả. Như Yên, ngủ ngon. Vân tiểu thư, Duyệt. Mã thúc, để anh ấy ngủ thêm chút nữa, tôi đi làm trước đây. Được. Như Yên, cuộc thi thiết kế trang phục do Mỹ Thượng tổ chức, cô đăng ký chưa? Dĩ nhiên rồi. Đó là cung điện vinh quang mà mọi nhà thiết kế đều mơ ước. 5 năm mới tổ chức một lần. Cơ hội ngàn vàng. Với tài năng của Như Yên chúng ta, giành giải nhất chẳng phải là điều chắc chắn sao? Này Như Yên, lúc đó nhớ phải mời chúng tôi ăn cơm đấy nhé. Không thành vấn đề. Vân Như Yên, bản đăng ký thi thiết kế của cô bị bác bỏ rồi. Tại sao vậy? Tại sao là tại sao? Cuộc thi thiết kế Mỹ Thượng chỉ có 100 công ty thiết kế hàng đầu cả nước mới có tư cách tham gia. Hơn nữa số lượng có hạn. Công ty chúng ta, ai được tham gia, ai không được tham gia, đều do tổng giám đốc này quyết định. Tô Tiểu Văn, công ty không phải của riêng mình cô. Cô như vậy quá ích kỷ. Vân Như Yên, sao lại nói chuyện với Tô tổng giám đốc như thế hả? Tô tổng giám đốc, 2 nhân viên tham gia cuộc thi lần này, một trong số đó chắc chắn là của cô rồi. Còn cái còn lại thì cô thấy. Vấn đề này tôi phải suy nghĩ cho kỹ. Như thế này đi, ai trong số các người có thể khiến Vân Như Yên quỳ xuống xin lỗi tôi sẽ cho người đó tham gia. Sao nào? Không ai dám sao? Là nhà thiết kế. Các người nên biết, cơ hội này đối với các người quan trọng đến nhường nào. Chỉ cần có thể nổi tiếng trong cuộc thi thiết kế, thì giá trị của các người cũng sẽ tăng vọt. Tô tổng giám đốc, để tôi. Vân Như Yên, cô cứ xin lỗi Tô tổng giám đốc đi. Nếu tôi giành được giải nhất,
Tôi sẽ chia cho cô 30% tiền thưởng. Thế nào? Vậy tôi có phải nên cảm ơn cô không nhỉ? Không cần đâu. Vậy thì cô cứ nằm mơ đi. Vân Như Yên, cô đừng có được voi đòi tiên. Loại tiểu tam không biết xấu hổ như cô có thể ở lại công ty, còn không phải nhờ Tô tổng giám đốc chúng tôi sao? Cô còn không mau quỳ xuống cho cô ấy, cảm tạ đại ân đại đức của cô ấy. Nếu cô còn dám bịa đặt về tôi nữa, tôi sẽ truy cứu đến cùng. Vân Như Yên, nếu không phải Xuyên ca ca che chở cho cô là cái gì chứ? Tôi thấy con tiện nhân này chắc chắn là dùng thủ đoạn này ngủ với không ít đàn ông rồi nhỉ. Tôi nghe nói tiền thuốc thang của bà nội cô ta đều là nhờ ngủ với đàn ông mà kiếm được. Cô suốt ngày cứ nhắc đến đàn ông. Sao nào? Thiếu đàn ông nên ghen tị với tôi hả? Tổng giám đốc Tô, cô ta đánh tôi. Cô ta đánh cô thì cô cứ đánh trả lại. Cô ta mà dám đánh cô, tôi sẽ đuổi cô ta ra khỏi công ty. Vân Như Yên, đây chính là cái giá mà cô phải trả khi đắc tội với tôi. Đấu với tôi, cô chắc chứ? Tổng giám đốc Tô, cô xem cô ta kìa. Vân Như Yên, cô cứ làm loạn đi. Tôi đảm bảo chuyện của cô ngày mai sẽ lên trang nhất. Đến lúc đó cô thân bại danh liệt. Đừng nói đến cuộc thi thiết kế nữa. Tôi sẽ khiến cô sống không nổi ở toàn Giang Thành này. Như Yên, cô cứ nhận lỗi với tổng giám đốc Tô đi. Phải đó Vân Như Yên, xin lỗi cũng có sao đâu. Cứ làm loạn thế này thì không tốt cho ai cả. Đánh cho tôi. Tô Tiểu Văn, món nợ này tôi ghi nhớ rồi. Cái công ty rách nát này ai thích thì ở. Bà đây không hầu nữa. Cô đứng lại đó cho tôi. Bảo vệ đâu, giữ cô ta lại cho tôi. Thả tôi ra. Thả ra. Cô không phải rất ghê gớm sao? Thấy chưa? Đây chính là cái giá khi đối đầu với tôi. Bây giờ các người xếp hàng cho tôi. Lần lượt tát Vân Như Yên. Ai tát tốt, suất này tôi sẽ cho người đó. Ngoài ra, một cái tát, 1 vạn tiền thưởng. Còn đứng ngây ra đó làm gì? Đi đi. Vân Như Yên, xin lỗi. Dừng tay. Thả cô ấy ra. Ai làm vậy? Không cần anh quản. Người đâu? Kéo bọn họ xuống. Phế tay chúng. Không, đừng. Quý tổng. Xuyên ca ca, ở đây là Tô Thị tập đoàn, anh không thể làm vậy. Làm loạn đủ chưa? Xuyên ca ca. Như Yên. Như Yên. Như Yên. The film was translated and Như narrated Yên. by M Media. Tôi. Quý Minh Xuyên, anh rốt cuộc muốn thế nào? Từ khi Bạch Nguyệt Quang của anh trở về, chẳng có chuyện gì tốt đẹp xảy ra cả. Tất cả đều là do anh hại. Xin lỗi. Anh thả tôi ra. Tôi cầu xin anh, sau này tránh xa tôi một chút. Vân tiểu thư, một mình hả? Bản thiết kế. Mã thúc, có một việc tôi cần ông giúp đỡ. Nghe nói tình cảm của cô và Quý thiếu gia không được thuận lợi lắm. Thẩm thiếu gia nói đùa rồi. Tôi và Quý Minh Xuyên vốn dĩ chẳng có tình cảm gì. Nhìn ra được cô đang cứng miệng.
Nếu anh không có việc gì, tôi đi trước vậy. Đợi đã. Tôi biết Tô Tiểu Văn gây khó dễ cho cô, không cho cô tham gia cuộc thi thiết kế mỹ thượng. Như vậy đi, cô đến công ty của tôi có thể giúp cô. Thẩm thiếu gia tốt bụng vậy sao? Là để lợi dụng tôi, để đối phó với Quý Minh Xuyên sao? Xin lỗi, tôi sẽ không hợp tác với anh đâu. Chờ đã, chẳng lẽ tôi không thể đơn thuần là muốn theo đuổi cô sao? Alo, xin chào. Vân Như Yên tiểu thư, tôi là nhân viên của cuộc thi thiết kế thời trang mỹ thượng. Chúc mừng cô đã đăng ký thành công. Thật sao? Tôi đăng ký cuộc thi thiết kế thành công rồi. Cảm ơn. Chẳng lẽ là Thẩm Nhất Phàm? Thẩm Nhất Phàm. Alo, Thẩm thiếu, là anh giúp tôi báo danh cuộc thi thời trang sao? Không ngờ anh lại nhanh như vậy. Cảm ơn anh. Chuyện nhỏ thôi. Vậy ngày mai cô có thể đến công ty tôi làm việc rồi chứ? Không vấn đề. Nhưng tôi phải nói rõ với anh, tôi chỉ vì cuộc thi thiết kế thôi, không vì cái khác. Được, không thành vấn đề. Vậy ngày mai gặp nhé. Mã thúc, Như Yên về nhà chưa? Thiếu gia, về rồi. Hai việc tôi giao cho ông, làm đến đâu rồi? Làm xong rồi. Vân tiểu thư đã báo danh thành công cuộc thi thiết kế thời trang mỹ thượng. Xong rồi thì tốt. Hy vọng cô ấy có thể vui lên một chút. Thiếu gia, cậu làm như vậy vì cô ấy, phải để Vân tiểu thư biết mới được. Thôi đi, bây giờ cô ấy chắc là không muốn gặp tôi. Quý Minh Xuyên không ở đây. Hôm qua tôi nói anh ấy như vậy, giờ lại gặp mặt chắc sẽ ngại lắm. Cô làm gì vậy? Không phải, anh đi bộ mà không có tiếng động gì hả? Lại đây ăn sáng. Cái đó, tôi không ăn sáng nữa. Tôi sắp muộn giờ làm rồi. Giờ làm? Không phải cô vừa mới nghỉ việc sao? Hôm nay tôi vào làm ở công ty của Thẩm thiếu. Công ty của Thẩm Nhất Phàm. Hắn ta không phải người tốt, cô tránh xa hắn ta ra. Tôi biết. Ngồi xuống ăn cơm. Ăn sáng xong, tôi sẽ đích thân đưa cô đi. Không cần đâu. Nghe lời. Hôm qua là tôi không kiểm soát được cảm xúc. Chuyện đó tôi không nên trách anh. Anh đừng để bụng. Không sao đâu. Nghĩ kỹ lại, tôi thật sự nợ cô rất nhiều. Tôi không nghe nhầm chứ? Quý tiên sinh hôm nay lại cúi đầu nhận lỗi với tôi. Hoa tươi tặng mỹ nhân, với đại mỹ nhân như Vân tiểu thư thì chỉ có hoa hồng đỏ cao quý mới xứng với cô. Ở bên Quý Minh Xuyên 5 năm, anh ta chưa từng tặng hoa cho tôi. Thẩm Nhất Phàm, anh có ý gì? Tôi không có ý gì cả. Vân tiểu thư hiện tại đang độc thân, tôi có quyền theo đuổi cô ấy. Mà này Quý thiếu gia, anh hiện tại đang với thân phận gì mà đứng bên cạnh cô ấy vậy? Chuyện này thì không cần Thẩm thiếu bận tâm, phải không? Nếu tôi nhớ không nhầm, Quý thiếu gia, hôn ước của anh và nhà họ Tô vẫn còn đó mà. Người như anh, ăn trong bát, nhìn trong nồi. Anh làm như vậy mới là không thích hợp. Cũng không bằng Thẩm thiếu đâu. Những cô bạn gái đã qua lại với anh đếm được không? Cả ngày cứ như con công đực, xòe đuôi khắp nơi. Anh không mệt sao? Anh... Cái đó, hai người cứ nói chuyện tiếp đi. Tôi đi trước đây. Tôi nói cho anh biết, Thẩm Nhất Phàm, đừng đụng vào Như Yên. Cô ấy là người phụ nữ của tôi. Của anh. Cô ấy đã đồng ý chưa? Tôi thấy Quý thiếu gia anh đang tự mình đa tình đấy. Trong lòng cô ấy, anh luôn coi cô ấy như một công cụ. Anh nghĩ cô ấy sẽ yêu anh sao? Cũng không đến lượt anh. Được thôi, vậy chúng ta cạnh tranh công bằng, xem cuối cùng ai mới có thể chiếm được trái tim của cô ấy. Chẳng lẽ thật sự là tôi chưa làm đủ tốt? Hoa hồng.
túi xách hàng hiệu. Mã thúc. Thúc nói xem, bây giờ con gái thích gì nào? Thiếu gia, ngài muốn lấy lòng Vân tiểu thư sao? Tôi nào có, hỏi bâng quơ thôi. Chẳng có người phụ nữ nào lại không thích hoa. Nhưng quan trọng nhất vẫn là tấm lòng. Tấm lòng. Nhưng mà hoa hồng ấy Thẩm Nhất Phàm đã tặng rồi. Túi xách hàng hiệu tôi cũng tặng cô ấy không ít. Con gái bây giờ đều thích lãng mạn. Có lẽ ngài có thể hẹn hò với Vân tiểu thư. Có rồi. Mã thúc, đi thôi. Như Yên, anh yêu em. Quý Minh Xuyên, anh bị sốt hả? Không có, bị ma nhập rồi. Em không thích những thứ anh chuẩn bị cho em sao? Anh vẫn là anh. Sau này đừng làm thế nữa, em sợ. Như Yên, đây là lần đầu anh theo đuổi con gái. Em biết anh không được lòng con gái như Thẩm Nhất Phàm. Bây giờ chính thức tỏ tình với em cũng hơi tệ. Nhưng em hãy tin anh, từng lời anh nói với em đều là thật lòng. Như Yên, cho anh thêm một cơ hội nữa được không? Ai dạy anh mấy thứ này vậy? Xến quá. Em không thích anh. Đợi chút, chưa nói xong đâu. Em nói đi. Sau này em vẫn là thế thân của người khác sao? Dĩ nhiên là không phải rồi. Em chính là em. Người anh luôn yêu là em. Vậy Tô Tiểu Văn thì sao? Anh và cô ấy lớn lên cùng nhau, là thanh mai trúc mã. Lầm tưởng tình bạn là tình yêu. Cho đến khi em xuất hiện, anh mới hiểu được lòng mình. Em yên tâm, chuyện hôn nhân với Tô gia anh nhất định sẽ giải quyết. Vậy chúng ta thì sao? Hồ ly tinh. Mẹ, sao mẹ lại đột ngột về nhà? Nếu mẹ không về, con có phải muốn dâng quý gia cho người khác không hả? Mẹ chỉ đi du lịch vài ngày thôi mà. Không ngờ con ở nhà lại giở trò kim ốc tàng kiều. Nếu không phải Tiểu Văn báo cho mẹ, mẹ vẫn còn mơ màng đấy. Con có coi mẹ ra gì không hả? Con đã trưởng thành rồi, con có quyền tự do yêu đương. Cánh cứng rồi phải không? Không cần mẹ già này nữa phải không? Được, mẹ đi. Mẹ sẽ xuống dưới gặp ba con ngay bây giờ. Nếu ba con thấy con như thế này, ông ấy cũng sẽ bị con tức đến ngủ mất. Mẹ đừng vội như vậy được không? Mẹ mặc kệ. Hôm nay con phải chọn giữa mẹ và cô ta. Con hãy lựa chọn đi. Không phải cô ta cút thì chính là ta ngủm. Mẹ làm vậy để làm gì? Tại sao mẹ lại có thành kiến với Như Yên lớn đến vậy? Cô ấy rốt cuộc có chỗ nào không tốt? Sao con cứ phải bênh vực cô ta vậy? Cô ta rốt cuộc đã cho con uống bao nhiêu bùa mê thuốc lú rồi? Cô ta chính là một đàn bà lẳng lơ, hồ ly tinh, suốt ngày ngủ với đàn ông. Mẹ, cô ta chính là đang tính kế chiếm đoạt gia sản của quý gia chúng ta. Sao con vẫn chưa hiểu ra? Mẹ nghe ai nói những chuyện này? Con. Dì và tôi đều là phụ nữ. Dì vu khống tôi, bôi nhọ tôi như vậy, chẳng lẽ dì không thấy quá đáng sao? Con xem, cô ta còn dám cãi lại. Con bỏ mặc Tiểu Văn, một cô gái tốt như vậy, con nhất định phải dây dưa với con hồ ly tinh này. Con không thấy mất mặt quý gia chúng ta sao? Dì, tôi thấy dì mắt mờ rồi. Nếu dì thấy Tô Tiểu Văn là một cô gái tốt,
Vậy thì dì hãy tìm cô ta làm con dâu của dì đi. Cái vị trí con dâu quý gia này tôi chẳng thèm chút nào. Con tiện nhân này, Như Yên, người dám mắng ta. Mẹ, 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 mẹ sao rồi? Em không dùng sức mà. Mã thúc, gọi xe cấp cứu. Vâng thiếu gia. Danh con, dám đấu với ta. Tôi không cố ý. Không cần nói gì nữa. Cô hãy về trước đi. Bác sĩ, mẹ tôi, bà ấy thế nào rồi? Thật lòng mà nói, cơ thể mẹ của anh không có vấn đề gì. Đầu cũng không bị thương, chỉ là hơi nóng gan. Cần chú ý, bớt nóng giận là được. Tôi biết rồi, cảm ơn bác sĩ. Xuyên ca ca, bá mẫu thế nào rồi? Em nghe nói là do Vân Như Yên hại bá mẫu phải nhập viện. Cô ta thật là không biết chừng mực. Sao cô ta dám động tay với bá mẫu chứ? Mẹ tôi không sao. Sao lại không sao được? Anh xem bá mẫu bây giờ vẫn chưa tỉnh. Xuyên ca ca, lần này anh nhất định không được tha cho Vân Như Yên đó. Nhất định phải truy cứu trách nhiệm pháp lý của cô ta. Sao tôi nghe em lại càng mong mẹ tôi có chuyện vậy? Sao có thể như vậy được? Tiểu Văn, con đến rồi. Bá mẫu, bác tỉnh rồi. Bác thấy thế nào? Tôi chỉ là đau đầu thôi. Mẹ, mẹ không bị thương. Đừng giả vờ nữa. Thằng bé này. Mẹ chỉ là đau đầu thôi. Chóng mặt quá. Xuyên ca ca, anh thật sự muốn vì người đàn bà đó ngay cả bá mẫu cũng mặc kệ sao? Vậy tôi sẽ gọi tất cả bác sĩ đến đây kiểm tra lại một lần nữa. Không cần đâu, tôi thấy khá hơn nhiều rồi. Bá mẫu, tất cả đều tại Vân Như Yên đó. Thật xui xẻo. Sao ai gặp cô ta cũng xúi quẩy vậy? Đúng vậy, cô ta vậy mà còn dám dẫn bà nội vào quý gia. Mau bảo lão Mã đuổi cái bà già đó ra ngoài cho tôi. Khí vận của quý gia chúng ta sắp bị bà ta hút cạn rồi. Hồ ly tinh này tuyệt đối không được bước chân vào quý gia chúng ta nữa. Các người nói đủ chưa hả? Rõ ràng là các người luôn tìm cách gây khó dễ cho cô ấy, cũng luôn tìm cô ấy để gây sự. Bây giờ lại còn trơ trẽn đổ hết lỗi lên đầu cô ấy. Các người coi tôi là đồ ngốc sao? Đồ bất hiếu. Con muốn chọc tức mẹ sao? Mẹ sinh tôi, nuôi tôi rất biết ơn mẹ. Nhưng điều đó không có nghĩa là tôi phải luôn chịu sự sắp đặt của mẹ. Tôi cũng không thể nào ích kỷ như mẹ, đảo trắng thay đen. Nếu mẹ cứ khăng khăng như vậy, thà tôi không sinh ra trong quý gia này còn hơn. Con quay lại đây cho mẹ. Bá mẫu, Xuyên ca ca chỉ là nhất thời hồ đồ thôi. Chỉ cần Vân Như Yên biến mất hoàn toàn, anh ấy nhất định sẽ hiểu ra. Alo Mã thúc, Như Yên có về không? Có về rồi. Vân tiểu thư đến đón bà nội cô ấy đi rồi. Hành lý cũng đã dọn đi hết rồi. Mời vào. Thẩm thiếu, cảm ơn anh đã giúp tôi lo liệu cho bà nội, còn giúp chúng tôi tìm chỗ ở mới nữa. Đừng khách sáo với tôi như vậy. Sắp đến cuộc thi rồi, cô cứ yên tâm chuẩn bị. Tôi sẽ sắp xếp người chăm sóc bà nội cô. The film was translated and narrated by M. Quý tổng, anh đứng dưới lầu thẩm thị tôi 3 ngày rồi. Người không biết, còn tưởng thẩm thị bị anh thâu tóm rồi chứ. Chưa nói hết mà. Quý tổng, phụ nữ là cần được dỗ dành. Nếu thật lòng thích cô ấy thì nên trực tiếp giải thích rõ ràng với cô ấy. Giống như con rùa rụt cổ, tính là đàn ông gì? Không cần anh lo.
Lần trước anh đã thất bại rồi. Lần này tuyệt đối không được xảy ra bất kỳ sai sót nào nữa. Yên tâm đi, Tô tiểu thư. Vân Như Yên, ngươi xong đời rồi. Lần này ta không chỉ khiến ngươi sống không bằng ngủm, mà còn khiến ngươi bỏ lỡ cuộc thi thiết kế. Ngươi cứ chờ mà hối hận cả đời đi. Kỳ lạ, đây là con đường Như Yên phải đi qua để về nhà mà. Sao không thấy đâu nhỉ? Đây là túi của Như Yên. Không ổn rồi. Alo, Mã Thúc, mau giúp tôi điều tra cam giám sát khu vực Tân Hoa này. Khuôn mặt nhỏ nhắn này thật non nớt. Anh là ai? Dĩ nhiên là người đàn ông sẽ làm em sướng rồi. Đừng động đậy. Ngươi cho ta uống cái gì vậy? Chỉ chút men vui vẻ thôi. Đừng đánh nữa. Ta khó chịu quá. Dẫn xuống. Như Yên. Khốn nạn. Lại dám cho Như Yên uống thuốc này. Như Yên, cố nhịn thêm chút nữa. Như Yên, ta là ai? Trời đất ơi, đêm qua ta đã làm gì? Không được, thừa lúc hắn chưa tỉnh, ta phải đi ngay. Sao? Dùng xong rồi muốn bỏ hả? Ta nào có. Ta đã cứu ngươi, ít ra cũng phải cho ta chút thù lao chứ. Ngươi muốn gì? Làm bạn gái ta? Không được, mẹ ngươi sẽ không đồng ý đâu. Ta đã làm rõ rồi. Lần trước là mẹ ta giả vờ té ngã, muốn dùng cách này ép ngươi rời khỏi Quý gia. Ngươi yên tâm, nếu sau này bà ấy còn bắt nạt ngươi, ta sẽ đưa ngươi rời khỏi Quý gia. Ngươi. Báo thức tiêu rồi. Cuộc thi thiết kế sắp trễ rồi. Không kịp nữa rồi. Không phải còn nửa tiếng nữa sao? Ta đưa ngươi đi. Được. Ngồi cho vững nhé. Người tiếp theo là đến lượt cô ta rồi. Sao vẫn chưa đến? Xin mời thí sinh số 10, Vân Như Yên tiểu thư của Quý thị tập đoàn. Vân Như Yên tiểu thư có ở đây không? Không cần đợi nữa, ta thấy cô ta sẽ không đến đâu. Vẫn là đừng làm mất thời gian của mọi người. Mau gọi người tiếp theo đi. Vậy xin mời thí sinh số 11, Tô Tiểu Văn tiểu thư của Tô thị tập đoàn. Khoan đã. Tôi là thí sinh số 10 Vân Như Yên. Chào các vị giám khảo. Tôi là thí sinh số 10 Vân Như Yên, đến từ Thẩm thị tập đoàn. Vân tiểu thư có lẽ quá vội nên nói nhầm. Xin đính chính lại, công ty mà cô đăng ký là Quý thị tập đoàn. Quý thị. Chào các vị giám khảo. Sau đây là chủ đề chính của tôi trong cuộc thi thiết kế lần này. Ý tưởng của cô ấy khá mới mẻ đấy. Quả thật không tồi. Phần này làm cũng được. Cái này được đấy. Có thể cân nhắc. Trên đây là tác phẩm thiết kế của tôi. Cảm ơn các vị giám khảo đã kiên nhẫn lắng nghe. Vân Như Yên.
Sao cô lại đến tham gia cuộc thi? Đêm qua cô rõ ràng. Đêm qua cô lại đi quyến rũ Xuyên ca ca rồi phải không? Nếu không thì sao cô có thể có tư cách tham gia? Không phải ai cũng không thể rời xa Xuyên ca ca của cô đâu. Đồ thế thân, cô không có tư cách lên vị trí chính thức. Ai nói thế thân không thể lên chính thức? Vân Như Yên. Nhưng mà cho dù cô có tham gia cuộc thi thì sao chứ? Dù sao cô cũng không được giải đâu. Sao vậy? Xuyên ca ca. Xuyên ca ca, anh xem bộ đồ em thiết kế này. Cảm hứng vẫn bắt nguồn từ lần đầu hẹn hò của chúng ta. Vậy sao? Chồng yêu, anh đến đón em rồi hả? Vân Như Yên, cô làm gì vậy? Xuyên ca ca, sao anh còn bênh vực Vân Như Yên vậy? Rõ ràng em mới là vị hôn thê của anh mà. Em ra ngoài đợi anh. Xin lỗi, em sai rồi. Xuyên ca ca, xin lỗi. Tô Tiểu Văn, tình cảm của anh với em chỉ là tình nghĩa lớn lên cùng nhau từ nhỏ. Họ đều nói em là vợ tương lai của anh, nên anh cố gắng hết sức đối xử tốt với em. Nhưng đó không phải là tình yêu. Không, Xuyên ca ca, chắc chắn anh vẫn còn giận em đúng không? Cô buông ra trước đi. Không, anh không được đi tìm Vân Như Yên. Những gì em vừa nói đều là thật sao? Em cố ý chọc tức Tô Tiểu Văn thôi. Anh đừng tin là thật, anh không quan tâm. Anh tin rồi. The film was translated and narrated by M Media. Anh làm gì vậy? Nhiều người thế này. Anh muốn cho tất cả mọi người biết em là của anh. Đúng rồi, cuộc thi thiết kế là anh giúp em đăng ký sao? Vậy sao anh không nói cho em biết? Em còn tưởng là Thẩm Nhất Phàm. Anh không giỏi bày tỏ, nhưng anh sẽ dùng hành động để chứng minh cho em thấy anh rất yêu em. Quý Minh Xuyên. Quý Minh Xuyên. Minh Xuyên, đừng làm em sợ. Minh Xuyên, anh không sao. Em đừng khóc. Minh Xuyên, Quý Minh Xuyên. Quý Minh Xuyên, anh tỉnh lại đi được không? Như Yên, đừng khóc. Minh Xuyên, anh tỉnh rồi. Anh có biết em sợ hãi đến mức nào không? Sau này anh không được làm những chuyện như vậy nữa. Không được. Bảo vệ em là trách nhiệm của anh. Xuyên ca ca, anh không sao chứ? Sao anh lại bị thương? Con tiện nhân này, mạng cũng lớn thật. Tôi không sao. Chỉ cần tĩnh dưỡng là được. Xuyên ca ca, anh vì cứu cô ta mà liều cả mạng sống của mình. Anh quá hổ đồ rồi. Anh là tổng giám đốc của Quý thị đấy. Cô ta là cái thá gì chứ? Đáng để anh liều mạng như vậy sao? Đủ rồi. Sao cô có thể nói như vậy? Vì Như Yên, làm gì cũng đáng. Không đến lượt cô nói cô ta. Tiểu Văn nói đúng. Con tiện nhân này sớm muộn gì cũng khiến nhà chúng ta tan cửa nát nhà. Bá mẫu. Mẹ. Mẹ khỏe rồi sao? Con vì con tiện nhân này mà bị thương nặng như vậy. Mẹ nào có thể lo cho bản thân được chứ? Bây giờ con phải lập tức cắt đứt quan hệ với cô ta. Đừng để cô ta xuất hiện trước mặt mẹ nữa. Nếu không thì chúng ta đoạn tuyệt quan hệ mẹ con. Bá mẫu, bà bức ép Minh Xuyên như vậy. Anh ấy có thật là con trai ruột của bà không? Cô nói bậy bạ gì đó. Nếu bà thật lòng yêu thương anh ấy thì nên tôn trọng sự lựa chọn của anh ấy, chứ không phải khống chế cuộc đời anh ấy. Chuyện nhà họ Quý chúng tôi còn chưa đến lượt cô nói lung tung. Minh Xuyên, con trai, con chỉ công nhận Như Yên là bạn gái duy nhất. Cả đời này vẫn luôn như vậy. Mẹ không đồng ý. Con dâu nhà họ Quý chỉ có thể là Tiểu Văn.
Xuyên ca ca, huynh đừng chọc bá mẫu giận nữa. Sức khỏe bá mẫu vốn đã không tốt. Mẹ, nếu mẹ vẫn cố chấp như vậy, mẹ còn ép con nữa, con sẽ xuất viện ngay bây giờ, đưa Như Yên rời khỏi Giang Thành mãi mãi, không xuất hiện trước mặt mẹ nữa. Minh Xuyên, huynh đừng kích động, anh đừng kích động. Đồ bất hiếu, ta không quản được ngươi nữa phải không? Ngươi muốn chọc mẹ ngươi tức ngủm phải không? Bá mẫu, đưa mẹ tôi đi nghỉ ngơi. Anh thật sự không đi thăm bá mẫu sao? Bà ấy cứ như vậy đấy. Đã có bác sĩ rồi. Anh thật sự bằng lòng vì tôi, mà từ mặt gia đình sao? Vì em, tôi làm gì cũng đáng giá. Anh đói rồi phải không? Tôi đi mua chút đồ ăn cho anh. Vân tiểu thư, sao anh lại ở đây? Vốn định mời cô đi ăn một bữa, rồi nói cho cô biết cô đã đạt giải nhất vòng sơ khảo cuộc thi thiết kế. Không ngờ Quý Minh Xuyên lại nhập viện. Tôi được giải nhất rồi. Dù em không trang điểm và suýt nữa thì đến muộn, nhưng tác phẩm của em đã chinh phục được các vị giám khảo. Tôi phải nhanh chóng báo tin này cho Minh Xuyên biết. Này, sao giờ cô lại quan tâm đến anh ta thế? Tôi vẫn chưa nói với anh, tôi và Minh Xuyên đã ở bên nhau rồi. Cuộc thi thiết kế không phải do anh giúp tôi đăng ký sao? Tôi cứ tưởng trợ lý của tôi đã xử lý xong việc này rồi, sau đó mới phát hiện ra đã muộn. Chính điểm này đủ để chứng minh Minh Xuyên chân thành hơn anh. Ban đầu để chọc tức Quý Minh Xuyên, tôi mới cố tình tiếp cận Vân Như Yên, muốn cô ta trở thành người phụ nữ của mình. Nhưng bây giờ, cảm giác của tôi thật kỳ lạ. Dám lén lút gặp gỡ đàn ông khác sau lưng tôi. Lát nữa nhất định phải dạy dỗ cô ta cho ra trò, để cô ta hiểu ai mới là bạn trai của cô ta. Sao huynh lại ra ngoài này? Thương tích của huynh vẫn chưa lành đâu. Ta ở trong phòng bệnh đợi em rất lâu, mà chẳng thấy em đâu cả, nên mới ra tìm em. Ta mới đi có 10 phút thôi mà. Ta cũng nhớ em lắm. Minh Xuyên, ta thấy huynh thay đổi rồi. Thay đổi thế nào? Huynh của trước đây lúc nào cũng trưng ra cái bản mặt khó ưa, cứ như người ta thiếu nợ huynh cả đống tiền vậy. Đó là bởi vì giờ ta đã tìm được người thật lòng muốn yêu thương. Huynh chưa thay thuốc kìa. Không sao, chỉ là vết thương nhỏ thôi. Không được, huynh mau đi cùng ta gặp thầy thuốc đi. Ta sẽ đi gặp thầy thuốc. Huynh vào trong nghỉ ngơi trước đi. Không chịu đâu. Ngoan nào. Cái gì thế này? Xuyên ca ca, huynh đã về rồi. Sao muội lại ở đây? Bá mẫu nói huynh bị thương, cần có người chăm sóc. Mau đi đi. Nàng ta không đi thì ta đi, nếu không Như Yên đến chắc chắn sẽ không vui đâu. Xuyên ca ca, huynh không yêu muội cũng không sao, muội chỉ muốn làm nữ nhân của huynh thôi. Chỉ cần gạo đã nấu thành cơm, lại thêm bá mẫu thúc ép, muội không tin huynh dám không cưới muội. Như Yên, ta không biết nàng ấy ở đây. Ta biết, chắc chắn lại là nàng ta giở trò rồi. Tô Tiểu Văn, lần sau cô còn dám làm chuyện như vậy nữa thì đừng trách tôi không khách khí. Xuyên ca ca, chúng ta đổi phòng bệnh đi. Được. Vân Như Yên, là cô ép tôi. Sao vậy, có vẻ không vui nhỉ? Không có gì, ta chỉ đang nghĩ
Nếu như Tô Tiểu Văn năm đó không xuất ngoại, lại không làm trò như vậy, thì có lẽ đã sớm trở thành quý phu nhân rồi. Thôi bỏ đi. Sẽ không đâu. Không có nếu như. Không có chuyện ta cưới nàng ta. Cho đến khi gặp được muội, ta mới hiểu được lòng mình. Đối với nàng ta, bất quá cũng chỉ là trách nhiệm thôi. Ta tin huynh. Như Yên, ta không thích muội cau mày. Tối mai có một buổi triển lãm thiết kế, huynh có thể giúp ta kiếm vé được không? Ta không làm chuyện lỗ vốn. Cả ta cũng không được sao? Chồng yêu. Vết thương của huynh vẫn chưa lành đâu. Đã lành rồi. Huynh không cần phải đi cùng ta đâu. Vết thương của huynh vẫn chưa lành mà. Tối nay có một bất ngờ dành cho muội. Bất ngờ gì vậy? Vào xem thì biết thôi. Xem nào. Kia, đó có phải là Tưởng Tiền Bối không? Bà ấy là nhân vật bậc tiền bối trong giới thiết kế, cũng là thần tượng của ta. Sao huynh lại quen biết bà ấy vậy? Tưởng Tiền Bối, Quý tiên sinh, Tưởng Mộng Thân, nhân vật bậc tiền bối trong giới thiết kế. Đã lâu không gặp. Đây là vị hôn thê của tôi, Vân Như Yên. Vị hôn thê. Quý tiên sinh đã cho tôi xem bản thiết kế của cô. Rất có tài năng. Cảm ơn Tưởng Tiền Bối. Tưởng Tiền Bối vốn nổi tiếng là nghiêm khắc, tôi lại có thể được bà ấy công nhận. Còn có cả Quý Minh Xuyên nữa. Hóa ra anh ấy đã sớm dọn đường cho tôi. Nghe nói cô tham gia cuộc thi thiết kế mỹ thượng lần này. Có gì cần tôi giúp, cô cứ tới tìm tôi. Thật sao? Vậy thì cảm ơn quá. Mời tôi một ly rượu mừng của hai người là được. Tưởng Tiền Bối. Tưởng Tiền Bối, trước đây tôi đã từng đến thăm bà. Không biết bà còn nhớ tôi không? Quên rồi. Tưởng Tiền Bối, cha tôi là chủ tịch tập đoàn Tô Thị đó. Hẹn gặp lại. Tôi đi trước. Được. Tưởng Tiền Bối. Có gì ghê gớm chứ? Thật sự tưởng mình ghê gớm lắm hả? Khinh. Xuyên ca ca, anh đã hứa với em rồi mà. Chỉ cho em làm bạn gái của anh thôi. Anh không có. Em biết. Đừng có chọc tôi. Xuyên ca ca. Như Yên giỏi thật. Người đứng bên cạnh Quý Minh Xuyên đáng ra phải là tôi. Nhưng không sao, tôi sẽ khiến Quý Minh Xuyên đích thân cầu xin tôi quay lại. Vân Như Yên, chờ ngủ đi. Tiên sinh, chào ngài, ở đây không được vào. Tôi tìm người, không được vào. Vân Đại Hải, cha của Vân Như Yên. Vân Như Yên. Vân Như Yên, cút ra đây cho ta. Vân Như Yên. Vân Như Yên. Vân Đại Hải, ông ta tới đây làm gì? Tôi đi cùng cô. Tôi nói này mọi người, tôi xin mọi người bảo Vân Như Yên cho tôi ít tiền đi. Tôi thật sự đói đến mức không chịu nổi nữa rồi.
Cô đã làm tình nhân của quý tổng rồi. Chắc chắn không thiếu chút tiền này. Cho 30 đồng thôi. Ăn bát mì cũng được. Hóa ra là tình phụ. Tôi đã nói rồi, quý tổng chưa từng công khai thừa nhận bạn gái. Đúng là con nhỏ độc ác. Đến cả cha mình cũng không nuôi. Mấy người. Vân Đại Hải, ông mê cờ bạc đến tán ra bại sản. Đến cả tiền phẫu thuật của bà nội cũng bị ông lấy trộm, mang đi đánh bạc. Còn cướp số tiền tôi vất vả dành dụm mấy năm trời. Ông rốt cuộc muốn thế nào? Xin lỗi Như Yên. Trước đây con hiểu lầm ba rồi. Thật ra ba rất quan tâm tới hai người. Ba chỉ muốn có một gia đình hạnh phúc vui vẻ. Ông lại muốn giở trò gì? Tôi nói cho ông biết, tôi không có tiền. Không phải. Ba không phải tới tìm con xin tiền. Ba chỉ là nhớ con, gặp mặt một chút. Người vì ta mà suy nghĩ. Vì ta mà suy nghĩ, mà ở đây làm ầm ĩ lên sao? Hủy hoại thanh danh của ta. Trong lòng cha không có con, cha sẽ gánh tội thay cho con sao? Gánh tội thay cho ta? Hắn lại giở trò gì nữa? Vân tiểu thư, xin hỏi người đàn ông vừa rồi có phải là cha của cô không? Vân tiểu thư, gánh thay tội danh gì vậy? Không gì để nói. Cái gì? Gánh thay tội danh gì vậy? Vân tiểu thư. Vân Như Yên, ngươi xong đời rồi. Có chuyện thì nói. Nếu không Như Yên sẽ ghen. Còn cả tên Vân Đại Hải đó nữa, không biết Mã thúc điều tra thế nào rồi? Xuyên ca ca, chúng ta thật sự không thể nào sao? Chuyện tương tự. Ta không muốn nói lần thứ hai. Ta biết ngươi hận ta. Hận ta năm đó bỏ đi. Hận ta làm tổn thương Vân Như Yên. Nhưng ngươi có biết ta tại sao lại trở nên như vậy không? Tất cả đều là tại ngươi. 5 năm trước, ta trên đường đi tìm ngươi, bị người ta cưỡng gian. Hơn nữa, hôm nay ta hình như thấy hắn rồi. Là ai? Chính là người đàn ông gây rối ở viện thiết kế hôm nay. Người đàn ông đó là cha của Như Yên. Không, không thể nào. Ngươi không tin ta? Không có. Ngươi có biết, năm đó sau khi ta bị cưỡng gian, ta không còn can đảm gặp lại ngươi, nên ta đành một mình bỏ đi biệt xứ. Nhưng mỗi ngày ở nước ngoài, ta đều nhớ đến ngươi. Ta không quên được ngươi. Đợi đến khi ta cuối cùng lấy hết can đảm trở về, ngươi lại có người mới. Xuyên ca ca, ngươi có biết trong lòng ta khó chịu đến mức nào không? Không thể nào. Sao lại như vậy? Thiếu gia, người đã mang đến. Xuyên ca ca, ta sợ. Ngươi ở đây chờ, ta đi gặp hắn. Ngươi chính là Vân Đại Hải, cha của Như Yên. Đúng. Sao vậy? Các ngươi muốn làm gì? Làm gì? Đừng căng thẳng. Chỉ hỏi ngươi vài việc. 5 năm trước, ngươi đã làm gì Tô Tiểu Văn? Tô Tiểu Văn nào? Ta không quen. Ta muốn về nhà. Thiếu gia, đây là một đoạn video trong điện thoại của Vân Đại Hải. Sư phụ, hình như ngài đi nhầm đường rồi. Đây không phải đường đến tập đoàn Quý Thị. Bây giờ mới phát hiện. Muộn rồi. Vậy, bấy lâu nay là ta đã hiểu lầm Tô Tiểu Văn sao? Còn vì ta mà hại cô ấy bị sỉ nhục. Đừng quên, ta là cha của Vân Như Yên. Chính vì ngươi là cha của Như Yên, nên ta càng phải đánh ngươi. Mã thúc, đưa hắn đến đồn cảnh sát.
The film was translated and narrated by Đi. M Media. Đứng dậy. Người thật sự muốn đưa tôi vào tù sao? Người phạm pháp rồi. Quý Minh Xuyên, ngươi không phải thích Vân Như Yên sao? Ngươi không thể đưa tôi vào tù. Ngươi phạm tội rồi. Như Yên cũng sẽ đồng ý. Đồng ý. Chiêu này là Vân Như Yên dạy ta. Ngươi im miệng. Ta không cho phép ngươi phỉ báng con gái mình. Như Yên quả nhiên là con gái ta. Ngay cả tổng tài Quý thị tập đoàn cũng lừa được. Như Yên sẽ không. Như Yên sẽ không vô cớ làm hại người khác. Ngươi xem ảnh trong điện thoại tôi sẽ hiểu được. Vân Như Yên là một kẻ biến thái. Cô ta từ thời trung học đã mê đắm ngươi, lại lướt nhìn trộm ngươi, vẽ hình dáng của ngươi, có hết trong ảnh riêng tư trên điện thoại. Không tin ngươi có thể xem. Vì vậy Vân Như Yên bảo tôi cưỡng ép Tô Tiểu Văn, chỉ vì bản thân và Tô Tiểu Văn có vài phần giống nhau, định thay thế cô ta. Ngươi im miệng. Như Yên là vì cứu bà nội mới bị ép ở bên tôi. Vậy tại sao cô ta lại đưa hết tiền của ông cho tôi? Ngươi điên rồi. Thiếu gia, cậu tin lời hắn ta sao? Như Yên không phải loại người đó. Phải đó. Tôi cũng thấy Vân tiểu thư không phải loại người đó. Nhưng tôi nợ Tô Tiểu Văn. Như Yên. Minh Xuyên, anh về rồi. Sao anh không nghe điện thoại của em? Anh có biết em lo lắng thế nào không? Ngồi đi. Anh sao vậy? Lại đây. Quý Minh Xuyên, anh mau đến bệnh viện. Tiểu Văn, cô ấy kết liễu bản thân rồi. Cái gì? Được, tôi đến ngay. Sao vậy? Tôi có việc phải ra ngoài một lát. Nhưng hôm nay là bán kết cuộc thi thiết kế mỹ thượng. Anh không đi cùng em sao? Như vậy đi, em cứ đi trước đi, tôi sẽ đến sau. Được không? Xuyên ca ca, anh đến rồi. Quý Minh Xuyên, Tô Minh, chủ tịch tập đoàn Tô Thị. Anh xem đi, Tiểu Văn bị anh hại chưa đủ thảm sao? Năm đó, nếu cô ấy không phải đi tìm anh thì sao lại ra nông nỗi này? Anh đừng nói nữa. Quý Minh Xuyên, nếu anh thật sự thấy áy náy thì cưới Tiểu Văn về nhà đi. Không được. Tôi đã có người mình thích rồi. Ngoài cưới cô ấy, mọi thứ khác tôi đều có thể bồi thường. Nếu tôi yêu cầu Quý thị thì sao? Không được. Hắn ta tuyệt đối sẽ không đồng ý. Tên tội phạm đó đã bị đưa đến đồn cảnh sát chưa? Còn cả Vân Như Yên nữa. Tất cả đều do cô ta xúi giục, bắt cả cô ta lại. Sao cô biết? Là đêm đó, hắn ta nói với tôi. Nói là con gái hắn ta xúi giục. Ca đã báo cảnh sát rồi. Để cảnh sát đi bắt Vân Như Yên đó. Lần này, ca nhất định phải bắt cô ta trả giá. Em vừa rồi thể hiện rất xuất sắc. Tôi thấy thiết kế của em nhất định có thể đạt giải nhất. Tưởng tiền bối quá khen rồi. Quý tiên sinh thật có mắt nhìn. Ta muốn nhận em làm học trò. Em có đồng ý không? Thật không? Vậy thì em rất bằng lòng. Cảnh sát, cô là Vân Như Yên phải không? Đi theo chúng tôi một chuyến. Chuyện này là sao vậy? Tưởng tiền bối, Như Yên đâu? Cô ấy bị cảnh sát đưa đi rồi. Không ngờ Tô Minh hành động nhanh như vậy.
Tôi vẫn là đến muộn rồi. Thiếu gia định làm thế nào? Xử lý theo pháp luật thôi. Vậy nếu thật sự Vân tiểu thư? Không thể nào. Tôi tin cô ấy. Nhưng mà tôi cũng không biết phải làm sao nữa. Thiếu gia và Vân tiểu thư bao giờ mới được ở bên nhau? Ta bảo ba ta đi cưỡng ép Tô Tiểu Văn. Đùa hả? 5 năm trước ta căn bản không quen biết cô ta, làm sao lại làm ra loại chuyện ác độc này được? E là kế hoạch của Tô Tiểu Văn. Như Yên. Minh Xuyên. Ngoan, anh đây. Anh cũng tin là em làm sao? Em là bạn gái anh. Anh chỉ tin em. Đừng khóc. Thời gian của chúng ta không còn nhiều nữa. Em hãy kể hết những gì em biết cho anh, để anh còn chuẩn bị. Nếu em nói tất cả những chuyện này có thể là do Tô Tiểu Văn bày mưu, anh có tin không? Anh tin. Cảm ơn anh. Em yên tâm. Cứ giao cho anh xử lý. Nhưng em cũng muốn chia sẻ gánh nặng với anh, không muốn ngồi chờ ở đây. Bản thiết kế của em, còn có cả bút vẽ nữa. Còn em, cứ chuẩn bị cho trận chung kết cho tốt, đừng phân tâm nữa. Bán kết mới vừa kết thúc, sao anh chắc chắn em có thể vào chung kết vậy? Chắc chắn. Cảm ơn anh vì tất cả những gì anh đã làm cho em. Phải là anh cảm ơn em mới đúng. Nếu không phải vì anh, em cũng sẽ không bị Tô Tiểu Văn nhắm vào. Từ khi ba anh bất ngờ qua đời, mỗi ngày anh sống như cái xác không hồn, gánh vác cái gọi là trách nhiệm mà sống. Nhưng sau khi gặp em, trái tim anh mới sống lại. Em cũng rất may mắn khi gặp được anh. Thiếu gia, luật sư nói tình hình hiện tại rất bất lợi cho Vân tiểu thư. Chúng ta cũng không có chứng cứ chứng minh cô ấy vô tội. Hơn nữa, chuyện của Vân tiểu thư đã lên top tìm kiếm rồi. Không biết là ai đã tiết lộ tình hình của Vân tiểu thư. Bây giờ dư luận trên mạng nghiêng hẳn về một phía, hầu như đều đang chửi rủa Vân tiểu thư. Thậm chí nói họ còn đề nghị tước bỏ tư cách dự thi của Vân tiểu thư. Đi gỡ cái này xuống, rồi đi nói với ban tổ chức một tiếng. Vâng. Như Yên, đợi ta đón nàng về nhà. Xuyên ca ca, huynh đến rồi. Nàng chơi đủ chưa? Chơi đủ rồi thì hãy thả Như Yên ra. Xuyên ca ca, huynh đang nói gì vậy? Sai lầm lớn nhất của ngươi chính là thích đổ hết mọi tội lỗi lên đầu Như Yên. Nhưng Như Yên sẽ không. Ta đã ra nông nỗi này rồi, sao huynh vẫn còn nghi ngờ ta? Người rốt cuộc muốn thế nào? Thế nào hả? Trừ phi huynh cho ta làm quý phu nhân. Ta đã nói rồi, ngoài chuyện này ra, chuyện gì cũng được. Vậy ta muốn Vân Như Yên ngủ. Vân Như Yên, tất cả đều là lỗi của cô. Nếu không thì ta đã sớm gả cho Quý Minh Xuyên rồi. Vân Như Yên là con gái của ông. Ông thật sự muốn để cô ấy ngồi tù sao? Ngươi đang nói gì vậy? Tôi chỉ nói sự thật thôi. Tô Tiểu Văn cho ông bao nhiêu tiền? Ta cho ông gấp 3. Muốn lừa ta? Đừng tưởng lão tử sẽ mắc lừa. Xem ra Vân Đại Hải không phải là người dễ đối phó, phải nghĩ cách khác thôi. Thiếu gia, Tô Tiểu Văn từ chối ký giấy bãi nại. Nếu như vụ án được mở ra, Vân tiểu thư sẽ gặp nguy hiểm. Ta biết. Xin lỗi Như Yên. Quý tổng, có chuyện gì vậy? Thả Như Yên ra, điều kiện ngươi cứ việc nói. Sảng khoái. Thứ nhất, cưới Tiểu Văn.
Thứ hai, phải tận khả năng giúp đỡ tập đoàn Tô Thị. Được. Hy vọng Tô Tổng nói được làm được. Vậy thì Quý Tổng hôm nay cũng phải tuyên bố quyết định liên hôn. Đương nhiên. Thiếu gia, thật sự muốn làm theo lời lão hồ ly đó sao? Giờ xem ra, ta không còn lựa chọn nào khác. Chung kết cuộc thi thiết kế mỹ thượng sắp bắt đầu rồi. Ta không thể để Như Yên bỏ lỡ. Nhưng nếu thiếu gia cưới Tô Tiểu Văn, Vân tiểu thư sẽ làm sao? Cứ tiếp tục tìm chứng cứ, phái người theo dõi Tô Tiểu Văn. Vâng. Minh Xuyên, tôi không sao rồi. Xuyên ca ca. Vân Như Yên, tôi và Xuyên ca ca sắp đính hôn rồi. Cô cút xa cho tôi. Nhưng mà nếu cô muốn đến tham dự hôn lễ của chúng tôi, cũng không phải là không được. Cô ta nói là thật sao? Nàng không phải còn muốn thử váy cưới sao? Mau đi thử đi. Vâng, Xuyên ca ca. Ta chẳng phải đã nói với cô rồi sao? Vị trí quý phu nhân là của ta. Hơn nữa giải nhất cuộc thi thiết kế cũng là của ta. Như Yên. Đừng uống nữa. Đừng quản tôi. Hết rồi. The film was translated and Huynh ấy không cần ta nữa. narrated by M Media. Ta cần nàng. Thẩm thiếu, những lời cậu vừa nói, tôi coi như không nghe thấy. Tôi thật không hiểu, Quý Minh Xuyên rốt cuộc có gì tốt? Anh ta sắp cưới người khác rồi. Cô vẫn chưa quên anh ta sao? Minh Xuyên không phải loại người như vậy. Hiện tại tôi không có một chút chứng cứ nào có thể chứng minh bản thân trong sạch. Ngay cả cha tôi cũng đang tố cáo tôi. Minh Xuyên nhất định đã giao dịch gì đó với Tô Tiểu Văn. Bây giờ quan trọng nhất là cuộc thi. Vân Như Yên, cố lên. Cô làm được. Quý Minh Xuyên. Kỳ lạ, tôi vừa mới thấy mà. Sao anh ta lại có thể ở đây được? Xin lỗi Như Yên. Trước khi mọi chuyện được giải quyết, tôi không muốn em lại bị tổn thương nữa. Xin chào, tôi tìm người phụ trách của các vị. Tiểu thư, cô không được vào. Vậy tôi đợi ở đây. Đây chẳng phải là người đứng đầu vòng sơ khảo sao? Sao? Bị loại khỏi cuộc thi rồi. Sao cô ta biết được? Vân Như Yên, nếu tôi là cô, tôi sẽ không còn mặt mũi nào mà ở lại đây. Tôi đương nhiên không phải là cô. Cô còn hại cả mạng người. Cô cãi cái gì? Tưởng tiền bối. Như Yên, sao em lại đến đây? Sáng nay tôi nhận được thông báo của ban tổ chức, nói tôi bị hủy bỏ tư cách thi đấu. Tôi đến đây để hỏi lý do. Ai thông báo? Tưởng tiền bối. Vị Vân tiểu thư này bị tố cáo đạo nhái, hủy bỏ tư cách tham gia.
Đạo nhái? Bằng chứng đâu? Bản thiết kế cô nộp vào bán kết, bị người ta tố cáo đạo nhái. Hơn nữa, đối phương còn đưa ra bản gốc thiết kế. Người tố cáo có phải là Tô Tiểu Văn không? Tôi chỉ nói sự thật. Dù sao đạo nhái cũng là điều cấm kỵ trong thiết kế. Tưởng tiền bối, tôi yêu cầu kiểm tra lại. Là Tô Tiểu Văn đã ăn cắp bản thảo của tôi. Trên trang bìa đều có tên của tôi. Coi tôi là đồ ngốc sao? Cái tên rõ ràng như vậy, tôi đương nhiên phải xé trang bìa đi rồi. Nói dối, hoàn toàn không có trang bìa. Không thể nào. Tưởng tiền bối, Hạng tổng, loại người bại hoại đạo đức như thế này, tôi đề nghị cấm cô ta hoạt động trong toàn ngành. Cấm hoạt động? Cô mới là người nên bị cấm hoạt động chứ. Tô tiểu thư nói đúng. Nếu đã như vậy, tôi tin Như Yên, cô ấy sẽ không đạo nhái. Trước khi nộp bài thi, Như Yên đã cho tôi xem bản thiết kế của cô ấy. Sổ thiết kế của Tô tiểu thư giống hệt của Vân Như Yên. Tôi muốn hỏi Tô tiểu thư, tại sao? Chắc chắn là Vân Như Yên ăn cắp. Bước 1, thành công. Tôi dùng bút biến mất đặc biệt. Trên mỗi bản thảo thiết kế đều viết 2 chữ Như Yên. Chỉ cần dùng đèn của cây bút này chiếu vào, liền có thể biết thật giả. Không thể nào, nhất định là cô ta bịa ra. Nhưng lỡ như là thật thì sao? The film was translated and narrated by M Media. Đây là của tôi không cho các người đụng vào. Duyên ca ca, nếu đã là của cô thì chẳng sợ bị chiếu vào. Dù sao tôi không thừa nhận, các người cũng chẳng làm gì được. Như Yên, là cô ta cướp bản thiết kế của tôi, rồi thỉnh giáo tưởng tiền bối, dùng bút tàng hình viết tên mình lên từng trang, rồi lại lén bỏ vào chỗ cũ. Vân Như Yên, cô thật độc ác. Duyên ca ca, em rất sợ. Tô tiểu thư thật thông minh. Chuyện này mà cô cũng đoán ra được. Hạng tổng, tưởng tiền bối, nếu là đạo nhái, liệu có bị ngành thiết kế thời trang vĩnh viễn không tuyển dụng không? Phải. Tôi cho mọi người xem một đoạn video. Tất cả đều do Vân Như Yên dàn dựng. Tưởng tiền bối, Hạng tổng, mọi người phải tin tôi. Tôi là đại tiểu thư Tô gia, không giống như con tiện nhân Như Yên kia. Bộ dạng sợ hãi của cô thật đáng thương. Từng bước đều nằm trong kế hoạch của tôi, chỉ chờ cô mắc câu. Quả nhiên không làm tôi thất vọng. Hạng tổng, sự việc đã rõ ràng rồi. Yên tâm, Hạng tổng là người thông minh. Tôi hy vọng chuyện này nhanh chóng được giải quyết, đừng làm ảnh hưởng đến tiến độ cuộc thi. Được, vậy làm phiền Hạng tổng. Quả nhiên là Như Yên của tôi, thật lợi hại. Tưởng tiền bối, tôi có việc muốn hỏi cô. Được, đến văn phòng tôi. Duyên ca ca, em là vị hôn thê của anh mà. Em muốn tiếp tục tham gia cuộc thi. Anh giúp em được không, Duyên ca ca? Không thể nào. Anh đã đồng ý cưới em. Em cũng đã hứa không dây dưa với Vân Như Yên nữa. Em đã thất hứa. Quý Minh Xuyên, Vân Như Yên, tôi sẽ không tha cho cô. Cô chắc chứ? Tưởng tiền bối, em muốn đi du học cùng cô, học hỏi thêm nhiều kiến thức, trở thành nhà thiết kế nổi tiếng như cô. Như Yên, tôi rất vui khi nghe em nói vậy. Nhưng, quý tổng, anh ấy có đồng ý không? Nếu anh ấy yêu em, anh ấy sẽ ủng hộ em theo đuổi ước mơ của mình. Có lẽ, anh ấy căn bản không quan tâm đến những điều này. Dù sao anh ấy cũng đã có vị hôn thê rồi. Như Yên, quý tổng rất yêu em. Tôi thấy rõ điều đó. Tô tiểu thư, tiền đâu? Cô định quỵt nợ hả? Tôi đã đưa ông 300 vạn rồi mà. Chút tiền ấy, mấy ngày là tôi thua hết rồi. Vận đen quá. Thêm 500 vạn nữa. Ông điên rồi. Không đưa cũng được. Vậy tôi sẽ công bố những việc cô làm cho mọi người biết.
Được, tôi đưa cho ông. Nhưng đây là lần cuối. Sau này ông không được đến làm phiền tôi nữa. Điều đó là chắc chắn. The film Ta đi was trước. translated and narrated by M Media. Giải quyết Vân Đại Hải cho ta, càng sớm càng tốt. Quả nhiên, cha nào con ấy đều đáng ghét như nhau. Tỉnh dậy đi, Như Yên, dậy đi, đừng động đậy. Tôi có thể. Người buông ta ra. Cô đừng cố chấp nữa. Say đến mức này rồi. Đi thôi. Mọi thứ đã được sắp xếp theo lời cô căn dặn. Xuyên ca ca, em làm chút đồ ăn ngon cho anh. Tôi đã nói là tôi không ăn, tránh xa ta ra. Tôi rất bận. Anh vẫn còn nhớ đến Vân Như Yên phải không? Đáng tiếc thay, cô ta giờ chắc đã quên anh rồi. Đang nằm trên giường với Thẩm Nhất Phàm đấy. Ý cô là gì? Thấy chưa? Chỉ có ta mới là người yêu chàng nhất. Quý Minh Xuyên, ngươi. Như Yên, tối qua cô ở cùng ai? Tôi. Sao em không đợi tôi mà ngủ cùng anh ấy? Anh không thể sống thiếu em. Tôi ngủ một mình mà. Thật không? Như Yên, anh nhớ em. Dù sao bây giờ anh cũng là người đã có vị hôn thê rồi, phải không? Tin tôi đi. Mấy hôm nay tôi đã cài đặt thiết bị giám sát vào điện thoại của Tô Tiểu Văn, cũng bí mật phái người theo dõi cô ta. Biết cô ta mấy hôm trước đã gặp Vân Đại Hải. Nhưng Tô Tiểu Văn quá cẩn thận, cho đến bây giờ vẫn chưa để lại bằng chứng nào rõ ràng. Hắn ta chắc chắn là đến tìm Tô Tiểu Văn để đòi tiền. Hắn ta có thể đòi tiền lần một thì sẽ đòi lần hai. Tô Tiểu Văn sẽ không để hắn ta uy hiếp mãi được. Vậy nên ý em là cô ta sẽ phái người xử lý Vân Đại Hải. Được, tôi biết rồi. Tôi sẽ tiếp tục phái người theo dõi hắn ta. Được. Như Yên, anh thật sự rất nhớ em. Bây giờ anh dù sao cũng là vị hôn phu của Tô Tiểu Văn. Đợi mọi chuyện kết thúc rồi hãy nói. Xin lỗi, đường đột quá. Nhanh lên. Làm gì thế? Xuyên ca ca, đây đều là đồ của con tiện nhân Vân Như Yên dùng qua. Bẩn quá đi được. Đặt hết xuống cho ta, ra ngoài. Tô Tiểu Văn, cô còn chưa bước chân vào nhà họ Quý, không có quyền động vào đồ đạc trong phòng tôi. Tô Tiểu Văn, dục tốc bất đạt. Đạo lý này cô nên hiểu chứ. Xuyên ca ca, sao anh lại đưa con tiện nhân Vân Như Yên về nhà? Rõ ràng em mới là vị hôn thê của anh. Quý Minh Xuyên, Tiểu Văn mới là vị hôn thê của con. Trong lòng con rốt cuộc có cô ấy không? Không. Quý Minh Xuyên, con có coi ta là mẹ không hả? Bá mẫu, đồ đàn bà ti tiện, cút khỏi Quý gia ngay cho ta. Muốn tôi đi, e là con trai bà không đồng ý đâu. Ngươi, Quý Minh Xuyên, ngươi nhất định phải làm cho gia đình ta gà bay chó sủa. Ngươi mới vừa lòng sao? Bá mẫu, ngươi đừng như vậy. Tiểu Văn nhìn thấy khó chịu lắm. Nếu nơi này không hoan nghênh tôi, vậy tôi đành phải ghé thăm người vào ngày khác. Đừng đi, ta chống lưng cho con. Muốn đi cũng là tiện nhân này đi. Không sao đâu bá mẫu. Nếu Xuyên ca ca đã nhận định Vân Như Yên, vậy tôi đành phải thành toàn cho họ. Chỉ là tôi nghe nói Vân tiểu thư còn có tiền án. Tô Tiểu Văn, ngươi còn muốn lấy chuyện này uy hiếp ta sao?
Ngươi tự mình xem cho kỹ đi, đều là Tô Tiểu Văn sai khiến tôi. Tất cả đều là, đây đều là giả mạo, bịa đặt. Chỉ cần ngươi làm theo lời ta nói, hãm hại Vân Như Yên ngồi tù, ta lại uy hiếp Quý Minh Xuyên cưới ta, bồi thường cho ta 3 triệu. Tất cả đều là giả. Vân Như Yên, ngươi hãm hại ta. Chứng cứ đều ở đây, ngươi còn dám mạnh miệng. Tô Tiểu Văn, lần này ngươi chạy không thoát đâu. Người đâu? Đưa cô ta đến đồn cảnh sát. Mẹ. Mẹ xem cho kỹ đi. Đây chính là đứa con dâu Tô Tiểu Văn ngoan ngoãn mà mẹ nói đấy. Anh đến cứu em rồi. Em không muốn ngồi tù. Người của Quý Minh Xuyên vẫn luôn theo dõi vụ án này. Chứng cứ xác thực. Em bảo tôi cứu em thế nào? Hắn tàn nhẫn thế nào? Chẳng lẽ em không biết sao? Quý Minh Xuyên, đều là cậu ép ta. Xin hãy cho chúng ta một tràng pháo tay thật nồng nhiệt, chào mừng giải nhất cuộc thi thiết kế thời trang Mỹ Thượng kỳ này, Vân Như Yên tiểu thư. Xin chào mọi người, tôi là Vân Như Yên. Xin mời vị khách mời bí ẩn lên trao giải cho Vân Như Yên tiểu thư. Khách mời bí ẩn. The film was translated and narrated by M Media. Vân Như Yên tiểu thư xinh đẹp, rất vui được làm quen với em. Minh Xuyên, sao anh lại đến đây? Sao anh lại không đến được chứ? Minh Xuyên, tưởng tiền bối sắp đi Pháp rồi. Em định đi cùng cô ấy xuất ngoại. Anh không cho phép. Chúng ta sắp kết hôn rồi, nhưng em đã đồng ý với cô ấy rồi. Khi nào? Sau khi em ra khỏi cục cảnh sát. Vậy là em chưa từng định bàn bạc với anh. Hôm nay là đến thông báo cho anh biết. Em không có ý đó. Em nhất định phải đi sao? Dù có mất đi anh. Không được. Chuyện này không mâu thuẫn với việc ở bên cạnh anh. Anh không đồng ý. Em mặc kệ. Em nhất định phải đi. Như Yên, anh biết anh nên để em đi, để em theo đuổi giấc mơ của mình. Nhưng anh không nỡ. Đợi Minh Xuyên về, tôi sẽ nói chuyện rõ ràng với anh ấy. Anh ấy nhất định sẽ hiểu cho tôi. Minh Xuyên, anh về rồi. Anh là ai? Bá mẫu, chạy mau. Minh Xuyên, mau cứu Vân Như Yên. Mau cứu. Mau. Như Yên. Như Yên. Mã thúc. Gọi bác sĩ, gọi xe cấp cứu. Mã thúc, bọn chúng chưa chạy xa đâu, mau đuổi theo. Như Yên. Như Yên. Làm chẳng nên trò chống gì, thế mà lại bị tóm gọn hết cả rồi. Không được nhúc nhích. Lên.
Như Yên, tỉnh lại đi, được không? Anh không thể sống thiếu em. Nước. Nước. Như Yên. Như Yên. Anh thật sự rất sợ. Sợ mất đi em. Em không phải vẫn ổn sao? Tô Minh đã bị bắt rồi. Hắn ta đã nhận hết mọi tội lỗi. 8 năm trước, cũng chính hắn ta đã hại ngủm cha anh. Còn có em ở đây mà. Không ngờ tôi lại thắng được cha cậu, nhưng lại thua cậu. Là do ngươi quá tham lam. Tha cho người nhà của tôi đi. Cầu xin tôi cũng vô dụng. Pháp luật mới là thước đo công bằng. Mọi chuyện đã qua rồi. Thật sự xin lỗi. Là tôi đã thất hứa. Quý tổng, mấy hôm trước còn nhờ tôi chăm sóc cô cho tốt. Nếu đã vậy, vậy thì tôi... Cô nói gì cơ? Minh Xuyên, anh đồng ý cho em ra nước ngoài sao? Vậy anh không sợ em thích người khác sao? Sợ chứ. Nhưng anh càng sợ em không vui. Anh biết thiết kế là ước mơ của em. Anh không muốn ràng buộc em. Em có tự do của em. Vậy nếu em bảo anh từ bỏ Quý thị, anh có đồng ý không? Vì em, anh đồng ý làm tất cả. Chỉ cần là thứ em muốn, anh sẽ dốc hết sức để có được cho em. Quý Minh Xuyên, anh có bằng lòng đợi em không? Anh mới không thèm ở lại trong nước đợi em đâu. Anh muốn cùng em sang Pháp. Vân Như Yên, em có đồng ý lấy anh không? Em đồng ý.